Nhìn vào quy mô cắt giảm thủ tục hành chính, điều kiện kinh doanh lần này thì càng thấy rõ quyết tâm của chính phủ trong việc thay đổi cách thức quản lý, chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm, từ xin cho sang phục vụ. Việc này được kỳ vọng sẽ góp phần giảm bớt gánh nặng chi phí tuân thủ cho doanh nghiệp. Vâng, đặc biệt trong bối cảnh mà cả về đơn hàng, thị trường rồi dòng tiền đều gặp khó, thì việc cắt giảm thủ tục điều kiện kinh doanh không còn là cải cách đơn thuần, mà đó là yêu cầu cấp thiết để tháo gỡ khó khăn, giữ nhịp sản xuất và nâng sức cạnh tranh của doanh nghiệp. Từ nhiều năm qua, 1 mét khối nước thải doanh nghiệp này đang phải gánh thêm khoảng 11.500 đồng chi phí bất hợp lý. Dù hệ thống xử lý nước thải đã được đầu tư đạt chuẩn A, đủ điều kiện xả thải và được giám sát quan trắc 24/24 giờ, nhưng doanh nghiệp vẫn buộc phải xử lý theo 2 bước: tự xử lý ra chất lượng A với 7.500 đồng 1 mét khối và sau đó vẫn phải đấu nối để xử lý vào hệ thống tập trung của khu công nghiệp mà chất lượng vẫn tương tự, nhưng chi phí xử lý đã bị đội lên 19.000 đồng 1 mét khối. Quy trình 2 lần xử lý này là bất cập đang tồn đọng trong nhiều năm, khiến chi phí tuân thủ bị đội lên, tạo thêm áp lực cho doanh nghiệp trong bối cảnh sản xuất xuất khẩu còn nhiều khó khăn. Nên để cho doanh nghiệp coi như là đầu tư ra nước thải cuối cùng luôn, đạt theo tiêu chuẩn môi trường luôn, thì coi như là cắt giảm được chi phí đầu tư cho doanh nghiệp. Điều bất hợp lý rõ ràng là doanh nghiệp người ta đã có nhà máy, người ta đã có hệ thống xử lý nước thải, tại sao tôi phải trả thêm một cái phí mà cái phí này tôi không dùng đến hoặc là không đáp ứng yêu cầu của tôi. Không chỉ tăng chi phí tuân thủ trong sản xuất, ngay ở khâu xuất khẩu, nhiều doanh nghiệp thủy sản cũng đang gặp vướng mắc do biểu mẫu chưa được chuẩn hóa trong thủ tục hành chính. Các mẫu giấy tờ khi xuất khẩu, đặc biệt là chứng thư gửi sang thị trường châu Âu, hiện vẫn chưa được thống nhất hoàn toàn giữa Việt Nam và phía đối tác. Có trường hợp cùng một loại chứng thư nhưng mẫu biểu hoặc nội dung thể hiện chưa đúng theo yêu cầu từ phía nhập khẩu, dẫn đến việc phải chỉnh sửa hoặc làm lại. Khi đã thấy được các cái bất cập thì tôi mong muốn cái đầu tiên và quan tâm nhất lúc này là các bộ ngành là tháo gỡ, giải quyết ngay. Việc chính phủ mạnh tay cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính lần này vì thế không chỉ là thay đổi về quy trình mà là tháo gỡ những điểm nghẽn đang hiện hữu trong từng khâu sản xuất, xuất khẩu của doanh nghiệp. Khi những nút thắt này chưa được xử lý, doanh nghiệp không chỉ mất tiền mà còn mất thời gian, mất đơn hàng và mất cơ hội cạnh tranh trên thị trường quốc tế.